Chuyến thăm cấp nhà nước 3 ngày tới Singapore của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam kết thúc tốt đẹp vào chiều tối qua. Từ nền tảng được tạo dựng trong gần nửa thế kỷ qua, chuyến thăm của Chủ tịch nước đã nâng tầm kết nối kinh tế và mở rộng hợp tác giữa hai đối tác chiến lược về quốc phòng, khoa học, công nghệ, năng lượng, đổi mới sáng tạo và kinh tế số. Chuyến thăm của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tới Singapore là hoạt động ngoại giao cấp cao trực tiếp đầu tiên giữa hai nước sau hơn 2 năm gián đoạn vì đại dịch Covid-19. Là một trong những đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam trong ASEAN và là một trong hai nước trên thế giới có vốn đầu tư lớn nhất. Trong đại dịch, hai nước đã chứng minh với thế giới về hiệu quả của mối liên kết bền chặt về kinh tế, nên đã giữ được kim ngạch và vốn đầu tư tiếp tục tăng cao. Đó là kết quả từ tầm nhìn chiến lược và sự quyết tâm của nhiều thế hệ lãnh đạo hai nước. Còn giờ đây, khi Việt Nam có khát vọng phát triển với những mục tiêu cụ thể cho từng giai đoạn trong 10 và hơn 20 năm tới, thì Singapore tiếp tục được coi là một trong những đối tác tin cậy trong hiện thực hóa tầm nhìn này. Không chỉ vậy, khi Việt Nam có thực lực ngày càng vững mạnh và đi kèm vị thế uy tín quốc tế ngày càng cao, thì Singapore ủng hộ và mong muốn Việt Nam đóng vai trò lớn hơn trong ASEAN nhằm bảo đảm sự thịnh vượng và vai trò trung tâm của ASEAN. Singapore thì cũng hết sức là coi trọng và đánh giá cao cái chuyến thăm lần này của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, và tất cả các nhà lãnh đạo cấp cao của Singapore hội kiến, hội đàm rất là nhiều biện pháp nâng tầm và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước, cũng như là thống nhất với các cái biện pháp để mà tăng cường cái hợp tác phục hồi kinh tế, tăng cường niềm tin chính trị, cùng nhau duy trì thúc đẩy cái đoàn kết trong ASEAN, phát huy cái vai trò trung tâm của ASEAN. Chủ tịch Nguyễn Xuân Phúc đến Singapore thì không phải chỉ có cái tầm nhìn về tương lai và những ý chí để cả hai nước mạnh lên sau đại dịch, mà còn thể hiện cái bản lĩnh và sự trí tình trong những lúc khó khăn này. Rõ ràng nếu Singapore và Việt Nam cộng tác với nhau sẽ minh chứng cho thế giới rằng là sự hợp tác, trí tình và tầm nhìn về tương lai sẽ đem lại hòa bình, hạnh phúc. Về Singapore và Việt Nam là hai nước rất là kỳ lạ, tức là có cái độ hội nhập rất cao với thế giới, kể cả về hiệp định thương mại cũng như về cái tỷ trọng thương mại trên GDP. Cho nên rất có ấn tượng và họ cảm nhận là Việt Nam có thể làm được những điều lớn hơn so với trước đây. Và trong vòng 5 năm tới chắc chắn là Việt Nam sẽ có một vai trò rất lớn trong giải quyết những bài toán của khu vực, và không chỉ sự phát triển giữa Singapore và Việt Nam mà của khu vực và cả những bài toán rất khó của thế giới. Với những thỏa thuận trong chuyến thăm của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, hợp tác quốc phòng giữa Việt Nam và Singapore cũng sẽ được mở rộng sang đối thoại, giao lưu, đào tạo và huấn luyện, đi cùng với hợp tác về quân y, tình báo quốc phòng, chống khủng bố, tìm kiếm cứu nạn và cứu trợ thiên tai. Hai bên cũng nhất trí đẩy nhanh nỗ lực ký bản ghi nhớ về hợp tác an ninh mạng. Đây đều là những nội hàm của mối quan hệ đối tác chiến lược. Đây chắc chắn là điều tốt để củng cố thêm hiểu biết chung về an ninh quốc phòng. Thứ hai, tôi nghĩ rằng thỏa thuận nâng cao đặt nền tảng cho những tương tác chặt chẽ hơn giữa hai lực lượng vũ trang. Vì vậy, lực lượng vũ trang Singapore và quân đội nhân dân Việt Nam có nhiều quan hệ tương tác với nhau. Lĩnh vực quân y Singapore cũng rất có thế mạnh, hay lĩnh vực chống khủng bố mà cả hai đều rất quan tâm. Rồi các hoạt động hỗ trợ nhân đạo, cứu trợ thiên tai hay tìm kiếm cứu nạn. Đó là những lĩnh vực mà hai bên cần học hỏi lẫn nhau và nâng cao năng lực. Còn trong lĩnh vực kinh tế, hai bên sẽ thúc đẩy hợp tác trong khuôn khổ Hiệp định Kết nối Kinh tế Việt Nam-Singapore theo hướng mở rộng thu hút đầu tư vào lĩnh vực đổi mới sáng tạo, công nghệ, chuyển đổi số, kinh tế số, phát triển xanh và bền vững, hướng tới kết nối hai nền kinh tế trên nền tảng số. Đây đều là những lĩnh vực đã được Việt Nam ưu tiên trong giai đoạn hiện nay để từng bước hiện thực những mục tiêu phát triển trong 5 và 10 năm tới dựa trên 3 trụ cột là kinh tế, xã hội và môi trường. Từ sau đại hội 12 và đại hội 13 thì mở ra những cái tầm nhìn rất lớn. Thế thì cái nối kết của Việt Nam với Singapore nó cho phép cái sự cộng hưởng này, thì kinh tế số chỉ là một mặt, nhưng rồi là phát triển xanh, năng lượng và kết hợp toàn diện, kể cả về mặt quản trị quốc gia, nâng cấp quản trị quốc gia, tức là tổng thể nền móng trong công cuộc phát triển trong tương lai để Việt Nam có thể trở thành một quốc gia hiện đại và phát triển vào năm 2045 như cái tầm nhìn của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước và Chủ tịch Trung ương Đảng đã đề ra. Tôi thấy là hoàn toàn có khả thi, và kinh tế số chỉ là một cái chiến lược cụ thể
Nhưng rõ ràng tôi cảm nhận 2 ngày vừa qua đấy sẽ có rất nhiều cái lớn đi theo. Là cái trung tâm về tăng trưởng xanh và cũng như là đổi mới sáng tạo của khu vực, thì Singapore sẽ có những cái kinh nghiệm cũng như là các nguồn lực để hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế trong các lĩnh vực này. Và những điều này thì cũng phù hợp với cái lợi ích của Việt Nam, cũng là mục tiêu trước mắt cũng như dài hạn của Việt Nam, đấy là hướng tới phát triển bền vững dựa trên đổi mới sáng tạo để mà có thể thoát khỏi bệnh ít thu nhập trung bình, đồng thời là sẽ tăng trưởng bền vững và góp phần chống biến đổi khí hậu. Trong nhiều năm qua, quan hệ kinh tế giữa Việt Nam và Singapore tập trung chủ yếu vào đầu tư và thương mại, bởi Singapore là cửa ngõ của các dòng vốn đầu tư chảy vào Việt Nam từ các doanh nghiệp nước ngoài đóng trụ sở chính của khu vực ở Singapore. Nay, với những định hướng mới, nên trong 29 hợp đồng và thỏa thuận được ký với số vốn trên 11 tỷ đô la Mỹ, nhiều tập đoàn ở Singapore đã cam kết đầu tư vào các khu công nghiệp, đô thị xanh, khu nông nghiệp sinh thái và thông minh. Trong đó, riêng tỉnh Bắc Giang đã nhận được cam kết đầu tư hơn 3 tỷ đô la Mỹ. Hầu hết các nhà đầu tư đều mong muốn là được đầu tư theo cái hướng là khu nghiệp xanh, thông minh, hiện đại, cái mảng dịch vụ logistics và mảng đô thị phục vụ cho công nghiệp. Nhìn chung thì cái xu hướng chung là các nhà đầu tư muốn hình thành những cái tổ hợp công nghiệp, logistics, dịch vụ và đô thị đi cùng với nhau. Nếu mà so với cái chuyến thăm của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thăm Singapore vào năm 2018 tới nay, sau hơn 4 năm thì các cái đầu tư của Singapore vào Việt Nam đã tăng lên là 22 tỷ đô la, và hy vọng rằng với những cái cam kết lần này thì có thể cái số lượng đầu tư của Singapore vào Việt Nam sẽ tiếp tục tăng cường trong cái thời gian tới. Tại các cuộc đối thoại giữa lãnh đạo các tập đoàn lớn của Singapore với Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các bộ, cũng như qua 14 cuộc tiếp lãnh đạo các tập đoàn lớn, nhiều tập đoàn rất quan tâm vào định hướng phát triển của Việt Nam theo tầm nhìn 2045 và đang hướng dòng vốn đầu tư vào các lĩnh vực mới như chuyển đổi số, khoa học công nghệ, điện gió, điện mặt trời và năng lượng mới. Đồng thời đưa các khu công nghiệp Việt Nam Singapore từ các cứ điểm sản xuất công nghiệp trở thành các trung tâm đổi mới sáng tạo trong tương lai. Cộng đồng doanh nghiệp Singapore rất quan tâm đến kinh tế số và cả những lĩnh vực mà ngài Chủ tịch nước đã đề cập trong cuộc đối thoại. Đó là các giải pháp phát triển bền vững và công nghệ cao. Tôi nghĩ Việt Nam có rất nhiều tiềm năng về kinh tế số, do đó các doanh nghiệp Singapore có thể làm việc với các đối tác Việt Nam để cùng phát triển các giải pháp không chỉ cho riêng Singapore hay Việt Nam, mà có thể cho cả ASEAN, khu vực và thế giới. Trong đề xuất cụ thể của một số nhà đầu tư ấy, thì họ quan tâm nhiều đến cái lĩnh vực là điều chế hydrogen từ cái năng lượng sạch. Và Việt Nam thì cũng đang rất là muốn phát triển cái hướng này. Bởi lẽ là chúng ta muốn khai thác được tiềm năng lợi thế của nhiều vùng trong cái việc phát triển năng lượng gió và năng lượng mặt trời, thì đồng thời phải phát triển cái năng lượng mới là điều chế hydrogen để tận dụng những cái tiềm năng lợi thế của các địa phương trong cả nước. Đây là thể hiện cái sự rất quan tâm của bạn đối với Việt Nam, và qua tiếp xúc thì bạn cũng đánh giá cao về cái môi trường đầu tư Việt Nam, tin tưởng vào chính sách của Việt Nam, tin tưởng vào Việt Nam sẽ vượt qua cái đại dịch Covid và sẽ có nhiều cái dư địa để cho các doanh nghiệp Singapore làm ăn kinh doanh tại Việt Nam. Trong những năm qua, Singapore là nước có vốn đầu tư chiếm tới 1/6 tổng vốn đăng ký vào Việt Nam và 1/3 trong năm ngoái, nên sự kết nối cộng hưởng của hai nền kinh tế đã mang lại lợi ích cho cả hai nước. Bởi theo lời Thủ tướng Lý Khắc Diệu trước đây đã từng nhận định, Việt Nam không thể xếp sau nước nào trong khu vực về địa chính trị, tài nguyên và nguồn nhân lực. Với các lĩnh vực hợp tác mới về đổi mới sáng tạo, kinh tế số và kinh tế xanh, nhất là phát triển năng lượng mới và năng lượng tái tạo, được chính thức mở ra từ chuyến thăm Singapore lần này của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, sẽ góp phần tạo thêm một nguồn lực mới trong dài hạn để Việt Nam tiếp tục tiến nhanh hơn theo những định hướng mà Đại hội Đảng 13 đã đề ra.